Xin chào các bạn. Từ bờ Tây đến bờ Đông, từ các thành phố lớn đến các vùng nông thôn, tình trạng vô gia cư tại Mỹ đang trở nên nghiêm trọng hơn bao giờ hết. Trong đó, nhiều yếu tố góp phần gây ra cuộc khủng hoảng hiện nay bắt nguồn từ những năm 1980, thời điểm diễn ra cuộc cách mạng Reagan, với chính sách cắt giảm ngân sách hỗ trợ xây dựng nhà ở xã hội, từ đó đã tạo ra những tác động kéo dài, ảnh hưởng đến tình trạng vô gia cư cũng như sự bất ổn xã hội trong hơn 4 thập kỷ qua. Hậu quả là vào năm 2024, Mỹ đã ghi nhận một con số kỷ lục khi có tới 771.480 người, tương ứng với khoảng 0,2% dân số không có nơi ở ổn định trên khắp cả nước, bao gồm cả Guam, Puerto Rico và quần đảo Virgin thuộc Mỹ. Đây là mức cao nhất kể từ khi Bộ Nhà ở và Phát triển Đô thị bắt đầu thu thập dữ liệu vào năm 2007. So với năm 2023, con số này tăng hơn 18%, chủ yếu do số người phải dựa vào các hình thức bảo trợ tăng mạnh. Điểm đáng chú ý là sự gia tăng diễn ra ở nhiều nhóm dân cư khác nhau, cho thấy mức độ lan rộng và phức tạp của cuộc khủng hoảng này. Trong đó, California đứng đầu với 187.084 người vô gia cư, chiếm hơn 24% toàn quốc, tiếp đến là New York với 158.019 người, theo sau lần lượt là Washington với 31.554 người, Florida với 31.362 người và Massachusetts là 29.360 người. Tuy nhiên, khi tính theo tỷ lệ dân số thì thứ hạng các khu vực lại thay đổi, cho thấy tình trạng vô gia cư không chỉ là vấn đề tập trung ở nhiều nơi đông dân. Vậy đâu là những tiểu bang có tỷ lệ vô gia cư cao nhất nước Mỹ? Hãy cùng chúng mình khám phá qua video hôm nay nha! New Mexico là một tiểu bang rộng lớn khi sở hữu diện tích lên tới 314.161 km2, nhưng New Mexico chỉ có 2.130.256 người sinh sống. Mặc dù vậy, nơi đây lại phải đối mặt với thực trạng vô gia cư đáng lo ngại. Theo khảo sát PIT vào năm 2024, tiểu bang này có tới 4.631 người không có nơi ở ổn định, chiếm 0,217% dân số. Trong đó, quận Bernalillo, nơi tọa lạc của thủ phủ Albuquerque, có đến 1.200 người phải sống ngoài đường phố và tăng 26% so với năm trước. Còn ở những vùng thưa dân lại có mức tăng theo tỷ lệ lên tới 62%, cho thấy tình trạng vô gia cư không chỉ tập trung ở đô thị lớn mà còn lan rộng sang cả các khu vực vốn ít được chú ý. Đặc biệt, cơ cấu nhân khẩu học và tình trạng sức khỏe của nhóm người vô gia cư cũng làm trầm trọng thêm vấn đề khi mà có tới 2/3 số người vô gia cư là nam giới, và trong số này, nhiều người đang phải đối mặt với chứng rối loạn tâm thần, nghiện chất kích thích, các vấn đề liên quan đến rượu hoặc là ý định tự kết liễu, khiến cho việc thoát khỏi cảnh vô gia cư trở nên khó khăn hơn. Không chỉ vậy, New Mexico cũng đứng thứ 5 toàn quốc về tốc độ gia tăng số lượng cựu chiến binh vô gia cư, với mức tăng 16,4% trong giai đoạn 2023-2024. Điều ấy phản ánh nhu cầu hỗ trợ đặc thù cho nhóm dân số này vẫn chưa được đáp ứng đầy đủ. Hơn nữa, việc giá thuê và giá nhà tăng nhanh hơn thu nhập, trong khi các chương trình hỗ trợ chưa đáp ứng đủ nhu cầu, quỹ đất thì hạn chế, chi phí xây dựng cao và quy định phân vùng nghiêm ngặt, càng làm trầm trọng thêm tình trạng thiếu hụt nhà ở, đẩy nhiều hộ gia đình thu nhập thấp, người bản địa và cựu chiến binh vào cảnh vô gia cư. Trước thực trạng này, chính quyền tiểu bang đã bắt đầu hành động, chẳng hạn như gói đầu tư trị giá 120 triệu đô la cho giai đoạn 2025-2026 nhằm xây dựng hơn 1.500 căn hộ giá rẻ, bổ sung thêm 1.500 giường trú ẩn và mở rộng các chương trình hỗ trợ gia đình với hy vọng cải thiện tình hình trong tương lai. Rhode Island. Trái với New Mexico, Rhode Island là tiểu bang nhỏ nhất nước Mỹ với diện tích chỉ 2.678 km2. Tiểu bang này cũng có dân số thuộc nhóm ít nhất cả nước với 1.112.308 người và cũng đang chứng kiến tình trạng vô gia cư đáng lo ngại khi có tỷ lệ người vô gia cư chiếm khoảng 0,219% dân số, tức là 2.442 người không có nơi ở. Trong số này, 936 người được xác định là vô gia cư kinh niên, sống không có nhà ở ít nhất 1 năm và thường đi kèm với các vấn đề sức khỏe tâm thần hoặc là nghiện chất kích thích. Song song với đó là hơn 500 người phải sống ngoài trời trong lều, xe hơi hay công trình bỏ hoang, cùng với 130 cựu chiến binh cũng nằm trong nhóm này. Lý do chính của tình trạng trên là sự thiếu hụt nhà ở giá rẻ, trong khi chi phí thuê nhà và giá nhà tăng nhanh, vượt xa thu nhập trung bình của người dân. Ví dụ, để thuê một căn hộ 2 phòng ngủ với giá hợp lý, một lao động toàn thời gian phải kiếm ít nhất 33,2 đô la trên một giờ, tương đương với gần 69.000 đô la trên một năm,
trong khi thu nhập hộ gia đình trung vị chỉ khoảng 70.305 đô la một năm và thực tế chưa đủ để mua nhà tại bất kỳ thành phố nào trong tiểu bang. Điều đó khiến cho ít nhất 1/3 số hộ gia đình rơi vào tình trạng gánh nặng chi phí nhà ở, đồng nghĩa với nguy cơ cao bị đẩy vào cảnh vô gia cư khi gặp biến cố tài chính. Bên cạnh đó, Rhode Island còn phải đối mặt với hạn chế về quỹ đất, quá trình xây dựng nhà mới chậm cùng với sự phản đối từ một số cộng đồng đối với các dự án nhà ở xã hội khiến cho tình trạng thiếu hụt chỗ ở ngày càng trầm trọng. Không chỉ vậy, hệ thống dịch vụ hỗ trợ khẩn cấp, bao gồm các trung tâm tạm trú thường xuyên quá tải, hệ quả là nhiều người phải sống ngoài trời, ngay cả trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt vào mùa đông. Dù chính quyền tiểu bang đã triển khai các biện pháp tạm thời như mở rộng nhà ở giá rẻ và hỗ trợ nhóm dễ bị tổn thương, nhưng để giải quyết triệt để thì họ cần một chiến lược dài hạn và hiệu quả hơn. Nevada. Tương tự như những gì mà New Mexico và Rhode Island đang phải đối mặt, nguy cơ chính dẫn đến tình trạng vô gia cư tại Nevada là cuộc khủng hoảng nhà ở. Theo đó, giá nhà tại quận Clark đã tăng hơn 35% kể từ năm 2022, trong khi tiểu bang đang thiếu khoảng 60.000 căn hộ giá rẻ, làm cho việc tìm kiếm một chỗ ở ổn định trở thành điều gần như không thể đối với nhiều người. Hơn nữa, những biện pháp bảo vệ chống trục xuất và các chương trình hỗ trợ cho thuê nhà được triển khai trong thời kỳ đại dịch giờ đã hết hiệu lực hoặc là bị thu hẹp, dẫn đến việc nhiều hộ gia đình bị mất nhà và rơi vào tình trạng vô gia cư. Ngoài ra, yếu tố khí hậu cũng càng làm cho vấn đề thêm trầm trọng. Vào năm 2024, nơi đây đã có 147 người không có nơi ở ổn định đã tử vong do nắng nóng, tăng 39% so với năm trước, và dự báo cho thấy số ngày nhiệt độ cực đoan sẽ tăng mạnh hơn trong những thập kỷ tới, đặt hàng nghìn người vào tình thế nguy hiểm. Theo thống kê, với gần 10.106 người không có nơi ở ổn định, chiếm khoảng 0,309% tổng dân số, thì Nevada đang xếp thứ 10 trong danh sách các tiểu bang có tỷ lệ vô gia cư cao nhất nước Mỹ. Mặc dù tình trạng vô gia cư hiện hữu trên toàn tiểu bang, nhưng nó đặc biệt trầm trọng ở Nam Nevada, nơi tập trung phần lớn dân cư và các đô thị lớn. Chỉ riêng quận Clark đã ghi nhận 7.906 người vô gia cư, tăng 20% so với năm trước, trong đó hơn một nửa phải sống ngoài đường phố, sa mạc hoặc là nơi không phù hợp cho con người. Trước tình hình này, quận Clark đã bổ sung thêm 1.670 giường trú tạm thời với tỷ lệ sử dụng khoảng 85%, nhưng nhu cầu vẫn vượt xa khả năng cung ứng, khiến cho nhiều người tiếp tục sống ngoài đường. Tình hình này cho thấy cuộc khủng hoảng vô gia cư ở Nevada không chỉ nghiêm trọng mà còn ngày càng khó giải quyết nếu không có các giải pháp toàn diện và lâu dài. Colorado. Từ năm 2020 đến năm 2024, số người vô gia cư của Colorado đã tăng 90%, đặc biệt là khu vực đô thị Denver, khi mà vào năm 2025, nơi đây ghi nhận 10.774 người, tăng liên tục so với các năm trước. Trong số này, lượng người vô gia cư kinh niên là 3.351 người, chiếm 31% tổng số và gấp gần 3 lần so với năm 2019. Còn theo thống kê vào năm 2024, Colorado có tới 18.715 người vô gia cư và chiếm 0,314% tổng dân số toàn tiểu bang. Trong đó, nhóm cư dân dễ bị tổn thương như gia đình có trẻ em, thanh thiếu niên, người khuyết tật và người di cư chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Nguyên nhân gốc rễ dẫn đến tình trạng ấy là cuộc khủng hoảng nhà ở kéo dài khi giá nhà tăng mạnh, nguồn cung nhà ở rẻ thiếu hụt, khiến cho nhiều hộ gia đình và cá nhân không thể duy trì nơi ổn định. Chưa dừng lại ở đó, đại dịch Covid-19 càng làm vấn đề thêm trầm trọng khi các biện pháp bảo vệ chống trục xuất và hỗ trợ thuê nhà đã bị thu hẹp, dẫn đến tình trạng nhiều gia đình rơi vào cảnh vô gia cư. Trước tình hình này, chính quyền tiểu bang đã tăng cường số giường trú ẩn lên tới 98% so với năm 2019 với 19.375 giường vào năm 2024, nhưng nhu cầu vẫn vượt khả năng cung ứng. Để đối phó, các địa phương đã áp dụng hai mô hình chính. Đầu tiên là Housing First, ưu tiên cung cấp nhà ở ổn định vô điều kiện, giúp cho cá nhân giải quyết các vấn đề về sức khỏe tâm thần, nghiện ngập và thất nghiệp sau khi có chỗ ở. Còn mô hình Work First lại yêu cầu tuân thủ các chương trình điều trị, đào tạo việc làm và đóng góp lương trước khi tiếp cận nhà ở ổn định, coi nhà ở là kết quả của hành vi tự quản. Dù mỗi mô hình có ưu nhược điểm riêng, nhưng cả hai đều phản ánh nỗ lực đáng ghi nhận của chính quyền trong việc đối phó với một thách thức nan giải. Alaska. Alaska là tiểu bang có diện tích rộng lớn nhưng dân số thưa thớt, khi chỉ có 733.133 người và mật độ dân số là 0,42 người trên 1 km vuông.
Tuy nhiên, so với quy mô dân số thì tiểu bang này đang phải đối mặt với tỷ lệ người vô gia cư tương đối cao. Vào năm 2024, nơi đây ghi nhận 2.686 người không có nơi ở ổn định và chiếm khoảng 0,366% tổng dân số. Mặc dù một số biện pháp hỗ trợ đã được triển khai như phiếu trợ giúp nhà ở, chuyển đổi khách sạn thành căn hộ giá rẻ và mở rộng giường trú khẩn cấp từ 311 lên hơn 1.000 chỗ, nhưng hệ thống dịch vụ vẫn nhanh chóng quá tải. Nhiều người vẫn phải ngủ ngoài trời trong điều kiện mùa đông khắc nghiệt, cho thấy các giải pháp hiện tại chỉ phần nào giảm được áp lực, chứ chưa thể giải quyết tận gốc rễ. Ngoài ra, tình trạng vô gia cư ở Alaska còn gặp phải những tranh cãi về cách giải quyết. Trong khi một số chính sách hướng đến mở rộng dịch vụ hỗ trợ, thì Thống đốc Mike Dunleavy lại muốn trừng phạt những người ngủ ngoài trời, khiến cho việc thống nhất giải pháp tối ưu ngày càng khó khăn hơn. Có thể thấy, xu hướng gia tăng lượng người vô gia cư đang diễn ra trên toàn nước Mỹ mang lại những thách thức riêng biệt cho Alaska, nhất là tại Anchorage, trung tâm đô thị lớn nhất tiểu bang. Tại đây, số người không có nơi trú ẩn đã tăng hơn 250% trong vòng 5 năm, với nhiều khu trại lớn xuất hiện ở Midtown, Mountain View và xung quanh trung tâm thành phố, cho thấy vấn đề không chỉ dừng lại ở mức độ cá nhân mà đã trở thành khủng hoảng xã hội rõ rệt. Nguyên nhân sâu xa vẫn bắt nguồn từ việc giá nhà và tiền thuê tăng vọt, trong khi người dân chỉ lao động với công việc bấp bênh, từ đó đã đẩy nhiều hộ gia đình vào cảnh khó khăn. Còn nhà ở giá rẻ thì thiếu hụt nghiêm trọng, khiến cho việc tìm kiếm chỗ ở ổn định gần như trở nên bất khả thi. Washington. Tình trạng vô gia cư ở tiểu bang Washington vẫn là một vấn đề cấp bách và đang có chiều hướng gia tăng, dù tốc độ đã chậm lại trong năm 2025. Nhờ các chương trình hỗ trợ như là Quỹ Thanh thiếu niên và Gia đình Washington, chương trình ổn định học sinh vô gia cư và các quỹ tín thác nhà ở đã đạt những kết quả nhất định, giúp cho 67% gia đình và thanh thiếu niên tìm được nơi ở cố định. Tuy nhiên, tình hình vẫn rất khó khăn, buộc nhiều người phải sống trong cảnh tạm bợ. Giống như các tiểu bang khác, nơi đây cũng gặp phải vấn đề chi phí nhà ở cao, thiếu nhà ở giá rẻ và việc chấm dứt các chương trình hỗ trợ thời kỳ đại dịch. Theo đó, việc giá thuê nhà liên tục tăng đã đẩy nhiều hộ gia đình và các cá nhân có thu nhập thấp vào cảnh không có nơi ở ổn định, trong khi tiến độ xây dựng nhà ở dài hạn vẫn chậm. Điển hình trong quý đầu năm 2025, Seattle chỉ có hơn 379 đơn phép xây dựng mới, thấp hơn rất nhiều so với con số 7.000 đơn vào năm 2021, cho thấy sự thiếu hụt nghiêm trọng về nguồn cung. Ngoài ra, việc cắt giảm ngân sách, bao gồm chương trình giải quyết trại tị nạn và hỗ trợ liên bang, cùng với thâm hụt ngân sách liên bang 12,6 tỷ đô la đã hạn chế khả năng mở rộng các dịch vụ hỗ trợ và gia tăng rủi ro trì hoãn các giải pháp lâu dài. Theo thống kê năm 2024, với tổng dân số hơn 7.958.180 người, tiểu bang ghi nhận 31.554 người sống trong cảnh không có nhà ở ổn định, tức là chiếm khoảng 0,396% dân số. Cụ thể hơn, trong số này có khoảng 33% phải sống ngoài đường hoặc là ở những nơi công cộng, còn lại 67% trú tại các nơi tạm thời hoặc là nhà ở khẩn cấp. Với quận King là nơi chiếm khoảng một nửa tổng số người vô gia cư, khi có hơn 16.000 người đã được ghi nhận. Massachusetts hiện có hơn 29.360 người đang trải qua tình trạng không có nhà ở ổn định, tương đương với 0,411% trong tổng số 7.136.171 người. Trong đó, vùng đại Boston chịu ảnh hưởng nặng nề nhất khi có số lượng người vô gia cư tăng 67% trong giai đoạn 2023-2024 và đạt mức 21.182 người. Song song với đó, tỷ lệ vô gia cư lâu dài cũng tăng từ 1.577 người vào năm 2013 lên 2.021 người gần đây. Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này xuất phát từ các yếu tố như là chính sách nhập cư, thiếu hụt 170.000 căn nhà so với nhu cầu và tác động kinh tế kéo dài từ đại dịch Covid-19. Thêm vào đó, mức sống cao hơn trung bình toàn quốc 45,9% và chi phí nhà ở tăng mạnh đã khiến cho nhiều hộ gia đình thu nhập thấp rơi vào cảnh mất nhà cửa và họ chiếm khoảng 35% dân số vô gia cư. Đồng thời, sự chênh lệch chủng tộc càng làm trầm trọng thêm tình hình khi người da đen có tỷ lệ vô gia cư cao gấp 17 lần, còn người Latin cao gấp 5 lần so với người da trắng. Bên cạnh đó, các chính sách bảo vệ như là luật quyền được trú ẩn nhằm đảm bảo chỗ ở cho gia đình và phụ nữ mang thai đã bị thu hẹp với giới hạn công suất 7.500 gia đình từ năm 2023. Điều này đã dẫn tới danh sách chờ dài và các biện pháp hạn chế như thời gian lưu trú tối đa chỉ 6 đến 9 tháng, khiến cho nhiều người rơi trở lại tình trạng vô gia cư. Trong bối cảnh đó,
tiểu bang đã chi hơn 3 tỷ đô la từ năm 2021 để thuê khách sạn làm nơi trú ẩn khẩn cấp, với chi phí lên tới 10.000 đô la mỗi tháng cho một gia đình. Nhưng việc các căn nhà dài hạn chưa được xây dựng đã tạo ra vòng luẩn quẩn khi các gia đình phải rời khỏi nơi trú ẩn tạm thời khi mà hết trợ cấp. Không chỉ vậy, dù đã đưa ra các sáng kiến hỗ trợ, chẳng hạn như chương trình Homebase cung cấp tối đa 30.000 đô la trong 2 năm, nhưng nó đã bị lạm dụng, góp phần làm giá thuê tăng và khiến cho các gia đình dễ rơi trở lại vào tình trạng vô gia cư. Vì lẽ đó, để giải quyết triệt để vấn đề, Massachusetts cần có hành động quyết liệt từ cả liên bang và tiểu bang, nếu không thì tình hình có thể tiếp tục tồi tệ hơn trong những năm tới. California. Dù có quy mô GDP lớn nhất cả nước với 4.103 tỷ đô la và bình quân đầu người đạt 104.058 đô la, nhưng California cũng phải đối diện với thách thức người vô gia cư kéo dài hàng thập kỷ. Trong bối cảnh ấy, chính quyền tiểu bang đã triển khai các sáng kiến như là dự án Homekey với mục tiêu chuyển đổi nhà nghỉ thành nhà ở giá rẻ và đề xuất thành lập cơ quan nhà ở và người vô gia cư California. Tuy nhiên, chính sách này lại chưa đủ để giải quyết triệt để các vấn đề về sức khỏe tâm thần và vấn đề lạm dụng chất gây nghiện. Đáng chú ý là có tới 90% người vô gia cư ở California là cư dân địa phương, chủ yếu mất nhà do chi phí sinh hoạt cao. Đặc biệt 80% trong số này từng gặp vấn đề về sức khỏe tâm thần hoặc là lạm dụng chất kích thích, và tình trạng thường trở nên trầm trọng hơn khi họ sống trên đường phố. Dù tiểu bang đã bỏ ra khoảng 37 tỷ đô la cho các khoản đầu tư từ năm 2019 đến nay để triển khai nhiều chương trình hỗ trợ, nhưng số người vô gia cư vẫn tăng từ 151.000 lên 187.000 người. Thực tế cho thấy, chi phí xây dựng nhà ở cho người vô gia cư tại một số nơi như là Santa Monica có thể lên tới 1 triệu đô la mỗi căn, khiến cho ngân sách nhanh chóng bị bào mòn, trong khi số lượng nhà mới được bổ sung không đáng kể. Hơn nữa, với tốc độ xây dựng chỉ khoảng 100.000 căn mỗi năm so với nhu cầu 180.000 căn, thì sự thiếu hụt nhà ở đang ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn. Vì lẽ đó, vào năm 2024, California là tiểu bang ghi nhận số lượng người vô gia cư cao nhất nước Mỹ với 187.084 người, chiếm khoảng 0,474% trong tổng số dân là 39.431.263 người. Vermont. Dù có dân số khiêm tốn với 648.493 người, nhưng Vermont lại có tỷ lệ người vô gia cư lên tới 0,533% dân số, tương đương với 3.458 người. Qua đó cho thấy tình trạng vô gia cư tại nơi đây đang ở mức báo động, với tỷ lệ thuộc hàng cao nhất nước Mỹ. Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là việc chấm dứt lệnh cấm trục xuất sau đại dịch, khiến cho nhiều người thuê nhà mất chỗ ở, đồng thời các chương trình nhà ở tạm thời được tài trợ bằng ngân sách liên bang đang dần bị đóng cửa, trong khi giá nhà và tiền thuê lại tăng vọt, với mức tăng 12,8% chỉ trong một năm và là mức cao nhất cả nước, làm gia tăng áp lực lên các hộ gia đình thu nhập thấp. Ngoài ra, dù hơn 95% người vô gia cư được bố trí trong các nơi trú tạm thời như nhà nghỉ hoặc khách sạn nhờ các chương trình hỗ trợ, thì số người phải ngủ ngoài trời hoặc là trong xe vẫn tăng nhanh, đặc biệt là sau khi tiểu bang cắt giảm chương trình phiếu nhà nghỉ. Bên cạnh áp lực về chi phí nhà ở, thì sự bất bình đẳng sắc tộc cũng khiến cho tình hình thêm căng thẳng. Trong đó, người da đen tại tiểu bang có khả năng sở hữu nhà ở thấp hơn nhiều so với người da trắng và đối diện với nguy cơ vô gia cư cao gấp 5 lần. Sự thiếu hụt nơi ở bền vững không chỉ ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống mà còn gây thiệt hại kinh tế lớn khi chi phí chăm sóc y tế, dịch vụ công và hệ thống pháp luật để hỗ trợ cho người vô gia cư vượt xa chi phí duy trì nơi trú ẩn. Thông qua một số chương trình hỗ trợ, chẳng hạn như các dịch vụ chuyên biệt cho cựu chiến binh, số người vô gia cư có tín hiệu giảm nhẹ trong năm 2025. Tuy nhiên, tỷ lệ người vô gia cư phải sống ngoài trời hoặc là không có nơi trú ẩn vẫn đang tăng mạnh, đặt ra thách thức lớn cho mục tiêu xây dựng giải pháp bền vững trong dài hạn. Để đáp ứng nhu cầu, Vermont được đánh giá cần thêm từ 24.000 cho đến 36.000 đơn vị nhà ở mới vào năm 2029, trong đó có hơn 3.000 căn dành riêng cho người vô gia cư. Oregon là tiểu bang có tỷ lệ người vô gia cư cao thứ 3 cả nước. Oregon đang phải đối mặt với áp lực ngày càng lớn khi số lượng người không có chỗ ở tiếp tục gia tăng. Hiện nay, giá thuê căn hộ trung bình ở đây lên tới 1.895 đô la, còn mức lương tối thiểu chỉ là 14,42 đô la trên một giờ, tức là tiền thuê nhà có thể chiếm đến 76% thu nhập trước thuế, khiến cho nhiều cá nhân và gia đình không có đủ khả năng chi trả, tạo ra áp lực lớn đối với nhóm lao động thu nhập thấp.
Bên cạnh đó, sự thiếu hụt nhà ở giá rẻ kéo dài, lạm phát sau đại dịch cùng các vấn đề về sức khỏe tâm thần và phụ thuộc chất kích thích chưa được giải quyết triệt để càng làm trầm trọng thêm tình trạng vô gia cư. Do vậy, với dân số là 4.272.371 người, nhưng Oregon vẫn ghi nhận tới 22.875 người vô gia cư và chiếm 0,535% dân số. Trong đó, những nhóm dễ bị tổn thương như là người bản địa, người da màu và cộng đồng LGBTQ+ đã phải chịu ảnh hưởng nặng nề hơn, phản ánh những bất bình đẳng kéo dài trong hệ thống xã hội và dịch vụ hỗ trợ. Mặt khác, sự phân bổ cũng có sự tập trung rõ rệt. Các thành phố lớn, đặc biệt là Portland và các khu vực lân cận, ghi nhận số lượng người vô gia cư cao hơn nhiều so với các vùng nông thôn, với phần lớn phải sống ngoài đường, trong xe hơi hoặc là các nơi tạm trú tạm thời. Điều này cho thấy khủng hoảng không chỉ là vấn đề về kinh tế mà còn liên quan đến cơ sở hạ tầng và khả năng tiếp cận dịch vụ. New York là tiểu bang có dân số lớn thứ tư cả nước với 19.867.248 người và mật độ với gần 141 người trên 1 km vuông. New York đang ghi nhận số lượng người vô gia cư chỉ xếp sau California với hơn 158.019 người, tương đương với 0,795% dân số của họ. So với tốc độ trung bình toàn quốc, lượng người vô gia cư tại New York đã tăng gấp đôi từ năm 2022 đến năm 2024. Riêng giai đoạn năm 2023-2024 tăng tới 53,1%, cao gấp 4 lần mức trung bình toàn quốc. Theo Liên minh vì người vô gia cư, tổng số người New York sống trong tình trạng không nhà ở, bao gồm tạm trú, trú ẩn hoặc không nơi nương tựa, đã có thể lên tới gần 350.000 người vào năm 2024 và là mức cao nhất kể từ thời kỳ đại suy thoái. Thành phố New York là tâm điểm của cuộc khủng hoảng khi chiếm 93% tổng mức tăng với hơn 132.000 người sống trong hệ thống tạm trú vào giữa năm 2024, bao gồm 68.000 người xin tị nạn. Ngoài ra còn có khoảng 10% người vô gia cư mắc bệnh tâm thần nặng hoặc là lạm dụng chất gây nghiện, làm gia tăng khó khăn cho việc tiếp cận dịch vụ và tái hòa nhập với xã hội. Nguyên nhân chính xuất phát từ sự kết hợp giữa các yếu tố kinh tế và chính sách, bao gồm việc chấm dứt lệnh hoãn trục xuất sau đại dịch, giá thuê nhà tăng, thiếu nhà ở giá rẻ và làn sóng người di cư tràn vào các nơi trú ẩn. Ngay cả một số khu vực ngoài thành phố New York như là Glensford, Saratoga và Buffalo cũng chứng kiến mức tăng 2 hoặc 3 chữ số, cho thấy vấn đề không chỉ giới hạn ở đô thị lớn. Đồng thời, bất chấp việc tiểu bang sở hữu hệ thống nhà tạm trú ẩn khẩn cấp lớn nhất cả nước với 127.759 giường, tình trạng quá tải vẫn nghiêm trọng, khiến cho tình hình càng tồi tệ hơn. Hawaii thường được nhắc đến như một thiên đường nhiệt đới với biển xanh, cát trắng và khí hậu ôn hòa. Tuy nhiên, Hawaii lại là tiểu bang có tỷ lệ người vô gia cư cao nhất nước Mỹ khi có tỷ lệ lên tới 0,805% dân số. Tức là trong tổng số 1.446.146 người thì có đến 11.637 người không có nơi cư trú ổn định. Nguyên nhân quan trọng nhất xuất phát từ chi phí sinh hoạt ở hòn đảo này đã cao hơn mức trung bình toàn quốc tới 86,9%, khiến cho cuộc sống trở nên đắt đỏ hơn nhiều nơi khác. Tiêu biểu là thị trường nhà ở rất khắc nghiệt khi giá nhà trung vị đạt khoảng 754.800 đô la, giá thuê trung bình vào khoảng 3.000 đô la, còn chi phí thực phẩm thì cao hơn 50% so với mức trung bình toàn quốc. Trong khi mức lương tối thiểu chỉ là 14 đô la một giờ, nhưng mức sống tối thiểu tại Honolulu cần gấp đôi, thậm chí gấp 4 đến 5 lần nếu có con nhỏ. Do đó, ngoài nhóm được thống kê, vẫn còn hàng chục nghìn người rơi vào nhóm Alice, tức là có việc làm nhưng không đủ khả năng để chi trả cho chi phí cơ bản, và đây được xem là một dạng vô gia cư tiềm ẩn thường không được thống kê đầy đủ. Ngoài các yếu tố về kinh tế, các vấn đề xã hội cũng góp phần làm gia tăng tình trạng vô gia cư. Bệnh tâm thần, nghiện chất kích thích, bất hòa gia đình hay khủng hoảng tài chính đều làm tăng nguy cơ mất nơi cư trú. Theo báo cáo PITC vào năm 2024 cho thấy, số người vô gia cư tại Oahu đã tăng 12% so với năm trước, trong đó 62% phải sống ngoài đường và phần lớn là người Hawaii bản địa và cư dân các đảo Thái Bình Dương khác. Tình hình càng trở nên trầm trọng khi thiên tai như cháy rừng ở Lahaina đã phá hủy nhà cửa, làm tăng chi phí xây dựng và bảo hiểm, đồng thời giảm nguồn cung nhà ở giá rẻ. Hậu quả là nhiều hộ gia đình rơi vào cảnh khó khăn khi không thể tìm được chỗ ở phù hợp. Dù giải pháp làng Ohana Hope đã mang lại nơi trú ngụ tạm thời, nhưng chỉ đáp ứng ngắn hạn và chưa thể giải quyết triệt để vấn đề nhà ở lâu dài.
Và trên đây là những tiểu bang có tỷ lệ vô gia cư cao nhất nước Mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.